Buổi sáng mới là bề mặt chính thức, sản phẩm là một mô hình. Nếu bạn nhìn vào những thay đổi trong thiết kế bên ngoài, thay đổi gần như hoàn toàn so với buổi sáng truyền thống. Tất cả trong tất cả, có rất nhiều thứ đã thay đổi hơn nó đã từng. Một cái gì đó vững chắc hơn một chút. Trong trường hợp của mặt trước, nó mập mạp hơn một chút so với cái cũ, hơn bất cứ điều gì khác. Sang trọng hơn, tôi có cảm giác đó. Với một đường ngang ở phía trước, với đèn LED tất cả các cách trong. Nếu bạn nhìn vào Hyundai ngày hôm nay, chỉ vì đó là Kim GC sắp xếp. Bạn biết đấy, nó đi từ bên này sang bên kia. Đó là loại chủ đề thiết kế. Chiếc xe tải này bạn đang xem, đó là mất tích. Trong trường hợp một buổi sáng bình thường, nó được áp dụng vì trái ngược nhiều hơn với hiện tại, sang trọng hơn. Và một trong những bổ sung lần này, trên đèn pha, chúng tôi đã thêm một axit trùng cao. Răng chùm sáng cao này, nó không có ở đó trước đây. Vậy, khi bạn đang lái xe trong bóng tối, điều này cho chúng ta khả năng hiển thị nhiều hơn một chút. Đó là một kỹ thuật như thế. Đó là loại thiết bị tiện lợi. Vì vậy, nếu bạn nhìn vào nó bây giờ, đối với một tùy chọn đầy đủ, mặt trước, ngược lại với hiện tại, nó trở nên sang trọng hơn rất nhiều. Hơn nó thực sự là xe lớn hơn. Đó là kiểu thiết kế của đáy cản. Nó đã thay đổi rất nhiều. Một cái gì đó chống lại hiện tại, nó ngày càng phức tạp hơn. Và kích thước của toàn bộ vỉ nướng ở phía dưới, tôi nghĩ rằng nó đã tăng lên. Mặt sau cũng vậy, đã thay đổi nhiều như phía trước. Khi bạn nhìn thấy những chiếc xe mới, loại trông rộng hơn ở phía sau, tôi có rất nhiều thiết kế. Chiếc xe này cũng vậy, vì đường ngang của đèn hậu. Chiếc xe trông rộng hơn so với thực tế. Có điều gì đó cho tôi biết rằng chiếc xe này, bạn biết đấy, bước đi, đó là một loại cảm giác rộng hơn. Trong trường hợp đèn hậu, có vẻ như anh ấy đã trở thành một người lính. Cái này cũng vậy, giống như điều này là phổ biến. Đó là một thiết kế chạy tất cả các cách trên cả hai mặt. Và đó là lý do tại sao này cũng được so sánh với mặt trước. Một cái gì đó trở nên sang trọng hơn một chút, đó là cách nó trông. Và trong những ngày này, tôi nghĩ có rất nhiều lề. Ở phía sau đường lái xe này, chúng tôi có Kia và Morning Latin. Nhưng so với những chiếc xe khác, chống lại kích thước của cơ thể, bạn biết đấy, chữ buổi sáng cảm thấy hơi lớn. Và nhìn thấy tất cả các màu, tôi nghĩ màu đỏ là màu tốt nhất. Nội thất của Danny Morning là hiện có, nó không thay đổi nhiều. Đã thêm bảng điều khiển kỹ thuật số, đó là đặc điểm nhất của tất cả. Vì vậy, buổi sáng mới là có một sự thay đổi lớn hơn trong thiết kế bên ngoài. Nâng cao chất lượng hàng hóa. Bạn có thể làm mẫu, màn hình giống nhau, 8 inch. Lớn những ngày này, có lẽ vì có rất nhiều màn hình kích thước, 8 inch trông nhỏ hơn một chút. Gần giống như trước đây, tôi nghĩ menu có ít trong nó. Vì vậy, chế độ ghi nhớ giọng nói hoặc theo dõi chế độ kim chính phim hoạt hình kia bay. Vậy, tất nhiên là hơi khác một chút, ở một mức độ tương tự như mô hình hàng đầu. Và hình ảnh bị mất là dưa, có vẻ như anh ấy đã đi trong thời gian này. Thiết bị tiện lợi đã được áp dụng. Nếu bạn vào xe từ thiết lập, có một trợ lý lái xe ở đây. Vì vậy, lái xe trong trường hợp thuận tiện, lần này, bạn biết đấy, kiểm soát hành trình thông minh lái xe là nó không ở trong. Đó là tính năng lớn nhất, chỉ kiểm soát hành trình thường xuyên. Vì vậy, kiểm soát hành trình thông minh, nếu bạn đi vào, ở đây, khoảng cách chênh lệch và tốc độ đáp ứng độ nhạy gia tốc, đó là bởi vì đây là hình ảnh. Các mô hình hàng đầu và những mô hình cơ bản này, cấu hình menu là, tôi nghĩ họ tương tự, và cách cảnh báo. Đây, tôi có thể điều khiển âm lượng. Người giữ cốc là, đây là cách nó có thể được gấp lại. Nếu bạn gấp ngăn đựng cốc này, đây là không gian, chúng ta có thể viết nó lớn hơn. Bạn biết đấy, những ngày này, tôi nghĩ rằng tôi đang sử dụng nó. Và nút này, nếu bạn nhấn nó, đây là cách nó bật ra. Các bánh răng vẫn còn, họ đang sử dụng sự phân chia. Cũng như thế này những ngày này. Bộ điều khiển, nó rất hiếm. Khi bạn biết buổi sáng của bạn, tôi đang sử dụng cái này, chỉ ở ghế lái. Chúng tôi có một bệnh gút trong đó, trong 2 bước. Và phanh đỗ xe nữa, hầu như không thấy những ngày này. Chúng tôi đang thuê một cách. Ngay cả ở đây, có một không gian lưu trữ ít. Buổi sáng có một hộp điều khiển trung tâm. Bạn biết đấy, trên thực tế, không có hộp điều khiển trung tâm. Có rất nhiều trường hợp, xe này có hộp điều khiển trung tâm. Với kích thước của chiếc xe, kích thước của hộp điều khiển trung tâm, nó rất nhỏ. Trong nội thất buổi sáng với bảng điều khiển, tôi nghĩ nó là sang trọng nhất. Vì vậy, bạn đang nói rằng tay lái, chúng ta sẽ bắt đầu bằng cách thiết kế nan hoa, từ dưới lên trang trí. Ngay cả ở bên trong đây. Và đó là lý do tại sao nó như vậy. Với bảng điều khiển trong nhà vào buổi sáng, tôi nghĩ đó là tốt nhất. Đối với kích thước của chiếc xe, cảm thấy hơi lớn và cảm giác trong tay của bạn là tốt. Nói rằng sự sắp xếp này đó là điều tương tự như trước đây. Vì vậy, thay đổi lớn nhất là bảng điều khiển. Đó là sự thay đổi hoàn toàn về mặt kỹ thuật số. Đó là một bảng điều khiển kỹ thuật số. Chủ đề anh như thế này. Mưa. Đến C. Tôi có thể thay đổi thiết kế. Chính xác, đây không phải là thay đổi thiết kế. Đó là màu duy nhất thay đổi xung quanh nó. Thiết kế cơ bản là như nhau, trong mọi trường hợp thông thường so với analog, bởi vì nó biến thành một bảng điều khiển kỹ thuật số, nó trông tốt hơn rất nhiều. Và thông tin hiển thị ở giữa ngáp, giống như kia khác, đây là chiếc computer, thực đơn. Nếu bạn lật trang, điều này sẽ đánh dấu thông tin. Trong trường hợp gương che nắng, bây giờ nếu bạn nghĩ đó là một chiếc xe nhẹ, và gương sân Passer một lần nữa, nó rất lớn.
Tôi thậm chí không cần phải. Ánh sáng này hơi quá sáng. Để phù hợp với vị trí của xe, nó hơi nhỏ. Nhưng như tôi đã nói trước đây, với màu sắc mới đến trong thời gian này, một cái gì đó có một cái nhìn trực quan hơn trong trường hợp chiếc xe bạn đang nhìn thấy. Hai tông màu ở bên ngoài. Đây cũng là một chút màu sắc. Loại cảm giác dễ thương. Ghế ngồi vào ghế lái, tất cả đều là thủ công. Núi cũng cao hơn một chút. Vì chúng có cùng kích thước cơ thể. Không gian trong cột 2 là như nhau. Nếu tôi ngồi xuống, giá trị đầu gối là giữa. Hầu như không có một khoảng trống trong đó. Và đó là lý do tại sao nó như vậy. Người lớn có thể hơi khó khăn. Và so với chỗ để chân hẹp, hai trong trường hợp quầy hàng nhiệt không ngắn như bạn nghĩ. Hai các quầy hàng là một cột và chiều dài của nó. Tôi nghĩ nó tương tự.